ẹt nhỏ cấu hình 62+2 nha anh em. Ống ga cực kỳ nhạy luôn, xe này canh theo kiểu dên đôn giấu thớt nha, có thêm cây dên đôn vô cái gia tốc ga đầu cực kỳ đã luôn, bạn rất là thích nha, chạm là có liền. Xe này xăng cơ mà ngọt ngào như là FI luôn nha, số nào lên cũng mượt hết nha mọi người, cực kỳ nhạy luôn. Đây là chi tiết phụ tùng bên trong một cục máy 62+2 nha, mọi người cùng tham khảo xem mình sẽ làm những gì bên trong nha. Đây, thì đầu tiên là mình sẽ sử dụng là một cái lồng đồ chơi nha, lồng này là lồng TRF Racing. Đó là lồng của Taiwan nha mọi người, chất lượng cực kỳ tốt luôn. Kết hợp với đó là trái bê tông nhôm nén nha, đó xài cực kỳ bền luôn, đáp ứng được cho những chuyến tour đường dài nha, bạc rít nè. Rồi đầu thì mình sẽ thay 4 cây swap đồ chơi size lớn hơn, xử lý lại hút xả mặt đầu rồi lại để tránh tình trạng tẹt ron lòn nước nha mọi người. Và điểm nhấn của cục máy này là một cây dên đồ chơi CNC của Fasstek nha mọi người. Đó, độ gia công hoàn thiện rất là tốt nha. Đây, dên này canh theo kiểu dên đôn giấu thớt nha mọi người, không cần phải đi thớt nha, lòng đánh ra nữa là nhìn như cục máy zin luôn. Bạc đạn bên trong máy là mình sẽ thay full bộ bạc đạn máy mới Koyo nha, ron mới nè, rồi phốt máy là zin hãng hết nha mọi người. Rồi nồi thì mình sẽ canh lại, lá bố lá sắt nè, rồi tăng cam CNC, sên cam, một cây cam theo bài. Đó là so đầu là so nồi. Xe này là con tự động nên có kiềng chuông nha mọi người. Đó, kiềng chuông thêm một vòng bên ngoài nó dày hơn nè, giúp cái chuông của mình cứng cáp hơn. Khi bố ba càng bung ra nó va đập vô chuông thì cái chuông nó cứng, nó sẽ không bị oval, thì sẽ bắt hơn và chạy nó sẽ bền hơn nha mọi người. Buji lọc nhớt zin hãng nè, xe này bị mòn khuyết nhông số rồi thì mình sẽ thay bộ nhông số mới và cốt nhông nha. Bình xăng này là mình sử dụng là bình xăng Uma Racing mẫu ga tròn nha. Kết hợp với đó là lọc trụ ICS nha mọi người, đó canh chỉnh vô là ngọt ngào luôn nha, rất là lanh mượt luôn. Thì đây là chi tiết toàn bộ một cục máy 62+2 của mình làm nha. Mọi người có nhu cầu thì có thể liên hệ mình nha. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình.